Xin chào, đây là Code on Sunday. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau nói về một cái vấn đề rất là quan trọng đối với mọi developer, bất kể bạn đang là developer backend, frontend hay là mobile thì bạn đều sẽ phải quan tâm đến vấn đề này, đó là vấn đề hiệu năng. Bởi vì sao? Bởi vì nếu bạn muốn thăng tiến trong sự nghiệp, nếu bạn muốn nâng cao trình độ của mình, nếu bạn muốn xử lý được những cái bài toán khó hơn thì một lúc nào đó bạn sẽ phải động tới vấn đề hiệu năng. Vậy hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về vấn đề hiệu năng trong Flutter, cụ thể là vấn đề hiệu năng khi xử lý UI của Flutter. Chúng ta sẽ trả lời câu hỏi Flutter dùng cơ chế gì để tối ưu hiệu năng và bạn sẽ rút ra được điều gì sau video này để áp dụng cho code của mình. Về chủ đề này, thực ra cũng đã có nhiều người nói rồi. Tuy nhiên mình không thấy có một cái video nào thực sự là dễ hiểu. Mình đã phải xem rất là nhiều video và cũng phải tự nghiên cứu phần source code của Flutter thì mới hiểu và có thể trình bày lại theo một cách dễ hiểu hơn cho tất cả mọi người đều có thể hiểu được. Vì vậy mình rất kỳ vọng là video này sẽ đem được một phần kiến thức khá là khó để cho tất cả mọi người cùng có cái nhìn đúng về hiệu năng của Flutter. Ok, vậy để bắt đầu thì chúng ta sẽ đặt ra hai câu hỏi. Câu hỏi thứ nhất liên quan đến đoạn code ở bên dưới này. Đoạn code này có vấn đề gì? Tức là ở trong class state này, chúng ta thấy rằng chúng ta có một cái cây widget ở đây nha. Và cái cây widget này nó có gì? Nó thể hiện ở trên màn hình là chúng ta có một cái nút. Và khi nhấn vào cái nút này, nó sẽ gọi đến hàm set state. Và bên dưới này chúng ta có gì? Chúng ta có một danh sách gồm 20 phần tử, gồm 20 widget con. Mỗi một widget được tạo ra bằng cách là gọi hàm build child. Vậy thì cái đoạn code này nó có cái vấn đề gì liên quan đến hiệu năng của Flutter? Chúng ta sẽ hiểu được sau video này. Và tiếp theo, câu hỏi thứ hai là tại sao khi chúng ta sử dụng constant constructor thì nó sẽ giúp tối ưu hiệu năng của Flutter và tối ưu đến mức nào? Thì chúng ta cũng sẽ trả lời được câu hỏi này ở trong video này. Ok, vậy chúng ta sẽ bắt đầu từ đâu? Để nói câu chuyện về hiệu năng của Flutter, chúng ta cần phải hiểu 3 thành phần cốt lõi của Flutter. Thành phần đầu tiên là render object, thành phần thứ hai là widget và thành phần thứ ba là element. Thông thường thì chúng ta sẽ làm việc với cái thành phần ở giữa này, cái widget này. Chúng ta thường sẽ extend thì stateful widget và stateless widget. Và chúng ta cũng sẽ sử dụng những cái thành phần widget có sẵn của Flutter để chúng ta xây dựng nên cái UI cho ứng dụng của mình. Tuy nhiên đó chỉ là phần nổi của tảng băng chìm thôi. Flutter hướng chúng ta đến widget để đơn giản hóa cái trải nghiệm viết code của chúng ta. Chúng ta chỉ phải quan tâm đến một thứ duy nhất, đó là widget thôi. Đó là lý do mà bạn không thấy render object và element xuất hiện ở trong code của mình. Tuy nhiên như đã nói, hai thành phần này cũng là hai thành phần rất quan trọng của Flutter và bạn không thể nào mà hiểu rõ Flutter nếu mà không hiểu được hai cái thành phần này. Vậy đầu tiên chúng ta sẽ tìm hiểu về render object. Vậy tại sao phải tìm hiểu về render object đầu tiên? Tại vì đây là một thành phần không thể thiếu của Flutter. Render object giúp chúng ta thực hiện những tác vụ đồ họa cơ bản để vẽ lên một cái giao diện Flutter. Cơ bản ở đây có nghĩa là gì? Có nghĩa là vẽ những cái hình vuông, hình tròn, đường thẳng, hoặc là đổ màu sắc, hoặc là kích thước. Đó là những cái tác vụ đồ họa cơ bản. Những tác vụ này kết hợp lại với nhau thì sẽ tạo ra những cái hình khối ở trên màn hình, tạo ra những cái nút, tạo ra những cái ô vuông, tạo ra những cái danh sách, những cái hiệu ứng. Tất cả những cái thứ đấy đều được tạo ra bởi những cái tác vụ cơ bản ở trong render object. Như vậy nếu không có render object thì chúng ta sẽ chả nhìn thấy cái gì ở trên màn hình cả. Vậy thì ở trong Flutter có nhiều loại render object. Tuy nhiên thì chúng đều gồm hai cái hàm cơ bản. Hàm thứ nhất là perform layout và hàm thứ hai là paint. Hàm perform layout sẽ có tác dụng gì? Vậy ở trên một cái màn hình có nhiều cái thành phần UI như vậy. Hàm perform layout này sẽ giúp chúng ta tìm được cái vị trí mà chúng ta sẽ đặt cái render object này vào và cũng đồng thời là tìm được cái kích thước của render object này cần phải bằng bao nhiêu ở trên màn hình. Còn hàm paint này sẽ thực hiện những cái tác vụ đồ họa mà mình vừa nói. Ví dụ như là vẽ màu sắc, hình dạng, đường nét các thứ là sẽ do cái hàm paint này nó vẽ. Rồi bây giờ giả sử chúng ta có một cái render object có nhiệm vụ là vẽ một cái hình tròn lên màn hình đi chẳng hạn. Vậy thì làm sao render object biết là nên vẽ cái hình tròn này có kích thước là gì, màu sắc là gì? Chúng ta có thể muốn hình tròn to, chúng ta có thể muốn hình tròn nhỏ, chúng ta có thể muốn nó màu đỏ, màu xanh, màu vàng. Tất cả những thông tin đấy là do chúng ta, là do những lập trình viên định nghĩa. Vậy làm sao render object biết được? Thì cũng giống như là một cái object thông thường. Nó sẽ lấy những cái thông tin đấy từ các cái thuộc tính của nó. Ví dụ là để vẽ một cái hình tròn thì nó sẽ có những cái thuộc tính này. Và những thuộc tính này sẽ được truyền cho render object thông qua gì? Thông qua constructor. Nhưng mà có một câu hỏi được đặt ra là bình thường khi chúng ta viết code có bao giờ chúng ta tạo ra những cái render object này đâu?
Vậy về lý thuyết là nếu mà chúng ta muốn vẽ một hình tròn lên màn hình thì chúng ta chỉ việc tạo ra một cái render object có những cái thông số như thế này. Nhưng trong thực tế, lập trình viên Flutter chúng ta không bao giờ viết code để tạo ra một cái render object. Vậy thì render object được tạo ra từ đâu? Nó lấy những cái giá trị cho những thông số này ở đâu? Câu trả lời cho câu hỏi này chính là nơi mà chúng ta quen thuộc nhất, đó là widget. Thì nó lại dẫn đến một câu hỏi nữa, đó là tại sao chúng ta không tạo thẳng cái render object này, mà tại sao chúng ta lại phải ngồi viết widget để làm gì? Thì để trả lời được cái câu hỏi này, chúng ta lại phải tìm hiểu rất là nhiều thứ liên quan đến kiến trúc của Flutter. Cái việc phân chia thành hai tầng riêng biệt đấy nó có tác dụng gì? Chúng ta chỉ có thể trả lời được câu hỏi đấy nếu mà chúng ta đọc thật kỹ code ở trong Flutter. Và chúng ta cũng cần phải có rất là nhiều kiến thức nữa. Vì vậy, video này chúng ta sẽ không giải thích điều đó. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu qua widget. Làm thế nào mà chúng ta có thể tạo ra được một render object thông qua widget. Ok, bây giờ hãy nhớ lại bình thường khi mà chúng ta viết code trong widget thì chúng ta sẽ chỉ phải viết cái hàm gì? Hàm build. Cũng giống như bên này, khi các bạn nhìn vào stateful widget này, các bạn sẽ thấy là chúng ta override lại cái hàm build. Như vậy đó là thứ duy nhất chúng ta biết về widget cho tới thời điểm này. Thông thường chúng ta sẽ viết code cho hai loại widget là stateful và stateless widget. Đó là lý do chúng ta chỉ biết đến hàm build. Tuy nhiên trong Flutter còn có một loại widget thứ ba nữa, đó là render object widget. Nghe cái tên là đã thấy liên quan đến render object rồi đúng không? Những render object widget này thường là những widget có sẵn của Flutter. Ví dụ như là size box, hoặc là color box, hoặc là padding. Những cái widget đó, những render object widget đó sẽ có một cái hàm gọi là hàm create render object. Và hàm này chính là nơi sẽ tạo ra render object. Khi hàm này được gọi, nó sẽ trả về cho nơi gọi nó một render object mới với những thuộc tính được truyền vào từ các thuộc tính của widget, của render object widget tương ứng. Ví dụ như chúng ta có một cái color box, chúng ta định nghĩa color ở trong đấy là màu đỏ, thì cái render object được tạo ra từ color box widget cũng sẽ có màu đỏ. Đó là cách mà chúng ta truyền thông tin từ widget sang cho render object. Và nhờ đó, khi viết code trong Flutter, chúng ta chỉ việc tương tác với widget, chứ chúng ta không cần biết đến sự tồn tại của render object. Ok, vậy đây là cách mà render object được khởi tạo. Và đây cũng là cách mà chúng ta có thể truyền được những cái thuộc tính của widget cho render object. Tuy nhiên đây mới là cách thứ nhất thôi. Còn cách thứ hai, một lát nữa chúng ta sẽ tìm hiểu sau. Ok, vậy ở đây chúng ta sẽ có một câu hỏi. Ai sẽ là người gọi hàm create render object này? Và render object được tạo ra sẽ được lưu ở đâu? Câu trả lời nằm ở thành phần quan trọng thứ ba của Flutter là element. Tuy nhiên trước khi nói về element, hãy tổng kết lại mối quan hệ giữa render object và widget. Như vậy tóm lại, render object không tự khởi tạo một mình, mà render object sẽ được tạo ra thông qua widget. Render object sẽ được tạo ra dựa trên những thuộc tính của widget. Các bạn phải nhớ kỹ cái điều này. Như vậy, widget là yếu tố căn bản. Từ widget, chúng ta sẽ tạo ra được các render object tương ứng. Như vậy nếu chúng ta không định nghĩa các widget thì chúng ta cũng sẽ không tạo ra được các render object. Nếu chúng ta không viết một cái color box thì chúng ta cũng sẽ không thể vẽ được một cái hình tròn màu đỏ ở trên màn hình. Đó là lý do mà khi chúng ta lập trình ứng dụng Flutter, chúng ta sẽ định nghĩa ra các widget. Đó là cách gián tiếp để chúng ta có thể tạo ra được những render object và vẽ được những hình thù lên màn hình. Các bạn hãy nhớ kỹ cái điều này. Đó là lý do mà widget là yếu tố căn bản ở trong Flutter. Ok, bây giờ sẽ cùng tìm hiểu yếu tố thứ ba là element. Vậy thì vai trò của element là gì? Như chúng ta vừa nói xong, element là nơi sẽ gọi đến hàm create render object của widget. Như vậy ở đây chúng ta lại nhìn thấy mối liên quan giữa element và widget. Nếu widget nằm yên đấy, không có element, thì render object cũng không được tạo ra. Nếu mà chúng ta chỉ định nghĩa các widget với nhau mà không có sự xuất hiện của element, thì nó giống như là một cái bản vẽ, giống như là một cái tờ giấy vậy. Chúng ta cứ viết lên đấy, nhưng không có gì xảy ra cả. Không có render object nào được tạo ra từ widget. Tại vì sao? Tại vì hàm create render object này không được gọi. Như vậy đây lại là một điều nữa mà các bạn cần nhớ kỹ này. Widget là một thứ tĩnh. Nó rất là tĩnh. Nó chỉ là nơi
lưu những thông tin mà chúng ta muốn truyền cho render object thôi. Nếu chúng ta không dùng nó để tạo ra một render object thì chúng ta sẽ dùng nó để nhóm các widget con lại với nhau tạo thành một cây widget. Tóm lại, một cái widget nó giống như là một cái bản ghi chép thôi. Nó ghi chép một danh sách những cái thuộc tính hoặc là một danh sách những cái widget con của nó. Như vậy nhắc lại một chút, render object là nơi thực hiện những tác vụ đồ họa. Như vậy có những cái công việc thực sự đã xảy ra ở trong render object. Còn widget nó chỉ là một cái danh sách tĩnh, không có công việc gì được xảy ra ở trong widget cả. Vậy còn element làm gì? Element là nơi mà cái guồng máy Flutter nó chạy. Nó sẽ đọc thông tin từ widget, nó sẽ dựa vào widget để tạo ra các render object. Và khi nó đọc được hết cái cây widget, nó sẽ tạo ra được rất nhiều render object. Nó sẽ kết nối các render object lại với nhau để tạo ra được một cái giao diện. Và nó cũng quyết định việc đọc các widget như thế nào để có hiệu năng tối ưu nhất. Khi nào thì cần phải đọc hết toàn bộ cây widget, khi nào cần phải dừng lại ở một điểm nào đấy. Tất cả những công việc này sẽ được thực hiện bởi element. Ok, vậy chúng ta sẽ tìm hiểu đến element. Ở đây, chúng ta sẽ thấy rằng ở trong một cái element ở Flutter sẽ có hai thuộc tính là widget và render object. Cũng như widget, ở trong Flutter cũng có nhiều loại element. Và đây chúng ta đang nói đến cái loại element là gì? Render object element. Render object element thì sẽ có thuộc tính là render object, tại vì nó liên quan đến render object. Còn hai cái loại element khác là gì? Stateful element và stateless element. Nó liên quan đến stateful widget và stateless widget. Thì hai cái loại element đấy nó sẽ không có render object. Và một lát nữa chúng ta sẽ hiểu thêm về hai loại element đấy sau. Như vậy, nhìn vào đây chúng ta có thể thấy là element chính là nơi kết nối của widget và render object. Như vậy nó giống như là cái linh hồn của Flutter. Nó là nơi kết nối hai cái thằng widget và render object lại với nhau. Và ở đây chúng ta thấy là khi một element được khởi tạo thì chúng ta sẽ phải truyền vào cho nó một cái widget. Ok, bây giờ hãy dừng lại một chút. Chúng ta muốn hiểu được cách hoạt động của Flutter thì chúng ta phải hiểu được cái hoạt động của element. Điều đó là rõ rồi. Vậy chúng ta sẽ tìm hiểu như thế nào? Chúng ta sẽ bắt đầu đi từ cái element đầu tiên khi mà chúng ta bật một cái ứng dụng Flutter lên. Nó sẽ lập tức tạo ra một cái root element, một cái element gốc. Khi tạo ra cái element gốc này, nó đồng thời cũng sẽ tạo ra một cái widget gốc và một cái render object gốc. Rồi, vậy cái root widget trông nó như thế nào? Vậy thì các bạn có nhớ là khi mà chúng ta viết một cái code cho Flutter ở trong cái file main.dat, chúng ta sẽ gọi hàm run app. Và trong hàm này chúng ta sẽ truyền cho nó một cái gì? Một cái main app widget. Vậy khi mà Flutter nó chạy hàm run app thì nó sẽ tạo ra một root widget. Và root widget sẽ có con đầu tiên của nó chính là widget main app. Ok, vậy đây là cái root widget. Ok, vậy sau khi có root widget, root element và root render object thì Flutter sẽ làm gì tiếp theo? Rõ ràng là Flutter sẽ muốn tạo ra thêm element con. Nếu chỉ có mỗi một render object thì chúng ta không thể vẽ cái gì lên màn hình được, đúng không? Chúng ta phải tạo ra thêm nhiều render object, tương đương với việc thêm nhiều element con. Vậy làm thế nào để tạo ra được các element con? Nếu như root element được tạo ra bằng cách là cứ thế khởi tạo nó thôi, thì các element khác lại được tạo ra theo cách khác. Đó là được tạo ra thông qua widget. Vậy một lần nữa, chúng ta lại thấy cái vai trò của widget. Cái vai trò là một bản ghi chép. Widget nó ghi chép cái loại element liên quan đến nó. Cụ thể là ở bên widget này, các bạn sẽ thấy nó có một hàm gọi là hàm create element. Khi hàm này được gọi thì nó sẽ tạo ra cái element thuộc kiểu tương ứng của cái widget đó. Ví dụ widget là render object widget thì cái element được trả về đây sẽ là render object element. Nếu widget là stateless widget thì sẽ trả về stateless element, hoặc là stateful widget thì trả về là stateful element. Ok, vậy ai là người gọi hàm create element này? Chúng ta lại quay trở lại element. Chúng ta biết rằng là element con sẽ được tạo ra thông qua việc gọi hàm create element ở widget con. Vậy cái việc gọi hàm create element của widget con đấy xảy ra ở đâu? Chúng ta hãy nhìn xuống đây. Sau khi root element được tạo ra
ở trong cái root element đấy nó sẽ gọi đến hàm gì? Hàm update child. Hàm update child này sẽ nhận vào hai tham số. Tham số thứ nhất là thằng element con nếu có, và tham số thứ hai là thằng widget con nếu có. Trong trường hợp này, chúng ta thấy thằng root element nó chưa có element con. Element con chưa được tạo ra đúng không? Như vậy là try ở đây là null. Còn new widget là widget con, và widget con đã được xác định rồi, chính là main app, chính là con của root widget. Như vậy new widget này là main app. Rồi bây giờ ở trong hàm update try này, nó sẽ tạo ra một element con và nó gán cho cái thuộc tính try này. Vậy element con được tạo ra thông qua đâu? Thông qua hàm inflate widget này. Hàm inflate widget này nó sẽ làm gì? Nó sẽ đọc cái widget con. Trong trường hợp này nó sẽ đọc cái main app. Vậy chúng ta sẽ xem nó đọc cái main app này như thế nào. Vậy trong hàm inflate widget, nó nhận vào cái main app và nó sẽ gọi hàm create element của main app. Nhờ đó nó tạo ra được element con. Rất là đơn giản. Vậy nó có dừng ở đấy không? Cái câu trả lời là không. Nếu mà nó dừng ở đấy, thế thì chỉ có mỗi hai cái element là root element và element của main app thôi. Thế không có element khác à? Vì vậy mà nó sẽ phải gọi đến cái hàm tiếp theo là nó gọi đến cái hàm mount của thằng element con. Nó gọi hàm mount này để làm gì? Để gắn kết hai thằng element với nhau. Để thằng main app element biết cha của nó là ai. Cha của nó là root element. Ok, vậy chúng ta sẽ xem cái hàm mount này nó làm gì. Và chúng ta sẽ tiếp tục đi xuống đây. Phải có một cái hàm là hàm mount. Ở đây có một cái lưu ý này. Chúng ta biết là có 3 loại element ở trong Flutter. Loại thứ nhất là render object element. Và hai loại kia là gì? Stateful element và stateless element. Vậy thì chúng ta sẽ biết thêm một điều nữa. Đó là mỗi một loại element đấy nó sẽ override lại cái hàm mount này theo một cách khác nhau. Ví dụ, nếu là render object element, nó sẽ xử lý như nào? Ở đây, nó sẽ gọi đến hàm create render object của thằng widget liên quan đến nó. Chúng ta phải nhớ là cái hàm mount này được gọi trên cái element nào? Trên cái element con rồi nhá. Tức là hàm mount này đang được gọi trên main app element. Như vậy cái widget ở đây là main app widget. Vậy thì giả sử main app widget nó là một cái render object widget đi, thì nó sẽ gọi đến cái hàm create render object của main app widget và nó sẽ tạo ra render object, đúng không? Như chúng ta đã biết là ở bên này hàm create render object sẽ tạo ra render object. Như vậy đây là nơi mà hàm create render object nó được gọi. Chúng ta đã trả lời được cái câu hỏi vừa nãy. Và render object này nó sẽ được lưu lại trong thuộc tính render object của thằng main app element. Tuy nhiên như chúng ta biết, main app nó không phải là một render object widget, mà trong trường hợp của chúng ta, main app nó là một stateless widget. Như vậy thì cái kiểu element của nó không phải là render object element mà là stateless element. Và stateless element thì nó là kế thừa từ một loại element, đó là component element. Thì thực ra là cả stateful element và stateless element đều kế thừa từ component element. Và chúng nó đều có cùng một cách xử lý hàm mount giống nhau. Vậy nếu mà là một component element thì nó sẽ xử lý như nào? Thì nó sẽ chạy đến cái hàm build của widget đó. Ví dụ ở đây nó sẽ gọi đến hàm build của main app. Thì các bạn có thể thấy là khi mà gọi đến hàm build của main app thì nó sẽ trả về một cây widget mới, đúng không? Và cái widget này nó sẽ là con của widget main app. Trong ví dụ này thì đây sẽ là con của widget gì? Best example. Thì cũng tương tự như vậy thôi, chúng ta hãy coi như best example là widget main app. Vậy thì cái widget được return từ hàm build này nó sẽ là con của widget đó. Ok. Như vậy khi mà hàm build này được gọi thì nó sẽ trả về một cái widget con. Rồi, và khi đã có widget con thì thằng main app element nó sẽ lại gọi tiếp đến hàm update child của nó, của chính nó thôi nhé. Và hàm update child này bây giờ sẽ nhận vào tham số là cái thằng widget con. Và nếu các bạn để ý thì các bạn sẽ thấy rằng ở đây Flutter đã thực hiện việc gọi hàm đĩa quy. Tại vì tua ngược trở lại trên này, các bạn thấy là xuất phát từ một hàm update child của root element. Hàm update child này gọi đến inflate widget của root element. Hàm inflate widget này lại gọi đến hàm gì? Hàm mount. Hàm mount này lại của ai? Của main app element.
Và trong hàm mount này lại gọi đến gì? Lại gọi đến hàm update try của main app element. Và hàm update try này thì nó cũng tương tự như hàm update try ở trên này thôi. Nó sẽ lại gọi đến inflate widget của main app element. Sau đó nó lại gọi đến hàm mount. Hàm mount lại gọi tiếp đến hàm update try nếu mà đấy vẫn là một stateless widget hoặc là một stateful widget. Tóm lại là nó cứ đệ quy như vậy cho đến khi nó gặp cái gì? Cho đến khi nó gặp một render object widget thì nó sẽ dừng. Tức là nếu nó nhảy vào trường hợp 1 này thì nó dừng. Nó không gọi update try nữa. Như vậy kết quả của cái việc gọi đệ quy đấy nó sẽ tạo ra cái gì? Nó sẽ duyệt qua tất cả những cái widget con và nó sẽ tạo thành một cây widget. Và đồng thời nó cũng tạo thành một cây element. Mỗi widget có một element tương ứng. Cây widget sẽ có một cây element tương ứng. Và mỗi element đã có đầy đủ thông tin bao gồm widget và render object liên quan đến nó. Nếu có. Ok, bây giờ chúng ta hãy nhìn một cái cây element ví dụ như thế này. Đi từ root element đến thằng con đầu tiên của nó có thể là một component element, có thể là một stateless element. Ở trong cái element này, chúng ta lại có thể có một danh sách gồm 2 element con. Và khi duyệt xuống tiếp thì có thể ở element con đầu tiên này chúng ta gặp ngay một render object element và cái nhánh này nó kết thúc ở đây. Còn cái nhánh thứ hai này nó lại chứa 2 cái component element con. Và trong mỗi component element con này lại có một render object element. Thì chúng ta cuối cùng sẽ thu được một cái cây element như thế này. Rồi, đến đây thì chúng ta đã hiểu được cách element đọc widget và từ cái việc đọc widget đấy nó tạo ra các render object như thế nào. Và tất cả nó hợp lại thành một cái cây element, một cái cây widget và một cây render object như thế nào. Và chúng ta cũng phải nhớ kỹ rằng là ở trong mỗi một cái render object element thì nó sẽ có hai cái thuộc tính là widget và render object. Còn ở trong một cái element bình thường thì sẽ chỉ có widget thôi. Ở trong component element hay chính là stateless và stateful element thì nó sẽ chỉ có widget thôi. Ok, bây giờ chúng ta sẽ đến với câu hỏi tiếp theo. Điều gì sẽ xảy ra khi gọi hàm setState? Chúng ta hãy quay lại cái vấn đề ở bên này. Khi mà chúng ta nhấn vào cái nút, nó sẽ gọi đến hàm setState. Vậy thì điều gì sẽ xảy ra? Câu trả lời là Flutter nó sẽ gọi đến hàm update của element. Cụ thể là ví dụ như ở đây, hàm setState này được gọi ở widget gì? Ở best_example widget. Thì hàm update của best_example element sẽ được gọi. Vậy hàm update này nó làm cái gì? Thì đối với tất cả các loại element, hàm update này nó sẽ làm một việc đầu tiên, đó là nó sẽ cập nhật lại cái widget, nó sẽ gán cái giá trị widget mới cho cái biến widget của nó. Tiếp theo chúng ta sẽ xem xét hai trường hợp riêng. Đối với component element thì như thế nào và đối với render object element thì như thế nào. Như trong trường hợp này, best example là một component element. Thì cái hàm update này nó sẽ làm gì? Ok, thì đầu tiên nó sẽ gọi đến hàm update của class cha, tức là nó sẽ lưu lại cái widget mới này. Tiếp theo, nó sẽ làm gì? Nó sẽ gọi cái hàm build để tạo ra được widget con mới. Ở đây chúng ta phải lưu ý là widget con mới được tạo ra này, nó có thể giống hoặc là không giống cái widget cũ. Một lát nữa chúng ta sẽ tìm hiểu kỹ hơn về vấn đề giống hay không giống là như thế nào. Rồi thì sau khi nó đã thu được một cái widget con thì nó sẽ làm gì? Nó sẽ gọi đến hàm update child của chính nó. Và nếu như ở trên khi mà cái cây element nó được khởi tạo lần đầu tiên, chúng ta chỉ thấy cái hàm update try này nó được gọi với cái tham số try này luôn luôn là null. Thì bây giờ chúng ta đã thấy là nó gọi với một cái tham số try này là không null. Bởi vì là cái cây element đã được tạo ra xong rồi. Cho nên là ở cái thời điểm này nó đã biết cái element con của nó là gì rồi. Vì vậy cái thuộc tính try này là không null. Vậy chúng ta hãy xem hàm update try sẽ hoạt động như thế nào nếu mà đã có element con. Vậy ở dưới này chúng ta sẽ thấy là nếu đã có element con thì nó sẽ gọi đến hàm update của element con. Và hàm update này nó chính là hàm update ở trên này, đúng chưa? Và như vậy lại là một lần để quy nữa. Cứ update try rồi lại đến update, xong lại update try, xong lại update. Và cứ như vậy nó sẽ duyệt qua toàn bộ cái cây widget con. Trên lý thuyết là nó sẽ duyệt qua toàn bộ cái cây widget con. Các bạn hãy nhớ kỹ là trên lý thuyết là như vậy thôi nhá. Nhưng thực tế thì không như vậy đâu.
Ok, chúng ta có một trường hợp nữa, đó là trường hợp render object element. Vậy trong trường hợp đó là một render object element thì sao? Thì đầu tiên nó cũng sẽ lưu lại cái widget mới rồi này. Tiếp theo, nó không gọi cái hàm update try nữa, mà là nó gọi hàm gì? Hàm update render object. Và ở đây chúng ta biết thêm một hàm nữa của widget, đó là hàm update render object. Hàm này nó sẽ làm gì? Hàm này nó sẽ nhận vào cái render object hiện tại đang được thằng element này giữ. Và nó sẽ làm gì với cái render object hiện tại đấy? Chúng ta hãy xem ở bên này. Hàm update render object của một render object widget nó sẽ làm gì? Bởi vì cái widget này là một cái widget mới, đúng chưa? Cái widget này là cái widget được tạo ra do hàm build, và rất có thể là các cái thông số của widget này nó đã thay đổi. Như vậy thì nó sẽ phải cập nhật những cái thuộc tính, những cái thông số mới đấy cho thằng render object đã tồn tại. Như vậy là nó đơn giản là nó chỉ gán những cái giá trị của cái widget này đang có cho thằng render object thôi. Và đây là cách mà render object nó nhận được những cái giá trị mới của widget. Chúng ta có thể thấy ở đây là không có render object được tạo mới nữa. Các bạn hãy nhớ kỹ điều này ở đây này. Render object sẽ được tái sử dụng, chỉ có widget là mới thôi. Bởi vì widget rất rẻ, widget chỉ là một cái bản ghi chép. Vậy cứ tạo đi tạo lại, không có vấn đề gì cả. Còn render object nó chứa rất là nhiều cái tác vụ ở bên trong. Vì vậy việc khởi tạo một render object mới nó sẽ đắt hơn tương đối so với là việc khởi tạo một cái widget mới. Đây là cái bước đầu tiên giúp Flutter tối ưu được hiệu năng. Ok, bây giờ quay trở lại element. Như vậy chúng ta đã hiểu khi gọi hàm setState thì nó sẽ cập nhật lại thuộc tính cho render object bằng những cái thuộc tính mới của widget như thế nào. Và đồng thời cũng hiểu là nó duyệt qua cây widget để dựng lại cây element như thế nào. Và chúng ta vẫn đang nghĩ rằng là trên lý thuyết thì khi gọi hàm setState thì toàn bộ cái cây widget con từ đấy trở xuống nó sẽ được build lại. Toàn bộ cái cây element từ đấy trở xuống cũng sẽ được build lại. Tuy nhiên thực tế xảy ra có đúng như vậy không? Thì câu trả lời là không. Tại sao mình lại nói như vậy? Bây giờ mình sẽ tiết lộ thêm cho các bạn một đoạn code nữa của hàm update child. Hãy quay ngược hàm update child mà chúng ta đã biết. Ở đây chúng ta đã biết là nó sẽ gọi đến hàm update của element con, là đoạn này. Tuy nhiên hàm update child nó còn một đoạn code nữa mà mình chưa tái hiện ra đây hết. Và chúng ta hãy xem ở dưới này. Hàm update child này, ở trước khi mà nó gọi đến hàm update của element con thì nó sẽ có một đoạn kiểm tra điều kiện ở phía trên. Vậy nó kiểm tra điều gì? Nếu mà widget hiện tại của element con, widget mà element con đang lưu ở trong cái thuộc tính widget của element ấy, nếu widget đấy nó không bằng với cái widget vừa mới được tạo ra, cái widget được tạo ra ở trên này, widget mà được truyền vào hàm update try này, nếu hai cái widget đấy không giống nhau thì nó sẽ return luôn và nó sẽ không gọi đến hàm update nữa. Và như vậy thì cái chuỗi gọi hàm update này nó đã bị kết thúc. Cái chuỗi duyệt cây này của cái nhánh này nó đã bị kết thúc ở đây, ở vị trí này. Vậy điều đó có nghĩa là gì? Điều đó có nghĩa là nếu ở trên cây widget của chúng ta có một số widget không thay đổi thì cái chuỗi duyệt cây widget nó sẽ dừng lại ở đó, nó sẽ dừng lại ở widget đấy, nó không đi xuống sâu hơn nữa. Và như vậy là mỗi một lần gọi hàm setState thì thực ra là cái việc duyệt cây nó sẽ không duyệt lại toàn bộ cây, nó sẽ không build lại toàn bộ cây widget, mà nó sẽ dừng lại ở một số điểm. Và trên thực tế là những cái widget được build lại nó sẽ rất là ít so với tổng số widget của toàn bộ cây widget. Như vậy đây là cách mà Flutter nó dùng để tối ưu hiệu năng. Bất kể cây widget có bao nhiêu tầng, bao nhiêu node, thì khi mà chúng ta cập nhật cái thuộc tính của widget hoặc là khi mà chúng ta gọi hàm setState thì Flutter nó sẽ chỉ build lại một số lượng nhỏ các widget cần thiết thôi, chứ nó không build lại toàn bộ cây widget của cả cái app của chúng ta. Vậy thì để tận dụng được cái cơ chế tối ưu hiệu năng này của Flutter, chúng ta phải đảm bảo rằng khi mà chúng ta gọi hàm setState thì chúng ta phải đảm bảo là ở phía dưới của widget đấy có những cái widget con sẽ không thay đổi. Vậy như thế nào là không thay đổi? Như thế nào là hai widget bằng nhau? Như thế nào là cái điều kiện này sẽ có thể xảy ra được? Chúng ta sẽ trả lời ngay sau đây. Vậy trước hết các bạn cần phải nắm được widget nó cũng là một object,
Vậy hai object bằng nhau khi nào? Khi mà hash code của chúng bằng nhau. Đó là điều kiện mặc định. Nếu mà chúng ta không override lại cái toán tử bằng bằng này thì mặc định hai object thuộc cùng một kiểu được coi là bằng nhau khi mà hash code của chúng bằng nhau. Ví dụ nếu chúng ta có một kiểu là duck, khi chúng ta khởi tạo một object thuộc kiểu này, chúng ta sẽ thu được một object mới với một cái hash code là một giá trị gì đó. Tiếp theo, nếu mà chúng ta khởi tạo một cái object nữa thì lần này chúng ta lại thu được một cái object với một cái hash code khác. Như vậy là mỗi một lần khởi tạo một object chúng ta sẽ thu được một cái object có hash code khác nhau. Hash code là giá trị có tính gần như là độc nhất của mỗi instance của một kiểu. Vậy nếu như chúng ta có hai cái instance của một cái widget main app chẳng hạn thì chúng sẽ không bằng nhau. Hay nói cách khác là cái kiểm tra điều kiện này nó sẽ bằng false. Tại vì đây là hai cái object, hai cái instance khác nhau. Chúng sẽ có hai cái hash code khác nhau và chúng không được coi là bằng nhau. Mặc dù là những cái thuộc tính của chúng có thể có giá trị y hệt nhau. Ví dụ như là cái main app này có thể có thuộc tính là color và color này có màu đỏ. Bên này cũng có color và color này cũng là màu đỏ. Tức là dù hai cái thuộc tính này nó bằng nhau như vậy thì hai cái object này vẫn không được coi là bằng nhau bởi vì hash code của chúng là khác nhau. Đến đây mà các bạn chưa tin thì chúng ta có thể chạy một đoạn code sau đây. Bây giờ chúng ta hãy mở file main.dart và ở đây chúng ta hãy định nghĩa ra một cái class hoàn toàn mới đi. Class này có thể tên là full và trong class này chúng ta sẽ có một cái thuộc tính value và thuộc tính này chúng ta sẽ tạo ra thông qua constructor. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ tạo ra hai cái object full với cùng một cái value là 1 và sau đó chúng ta hãy in cái phép so sánh này ra. Chúng ta hãy comment cái đoạn run app này đi. Ok, bây giờ chúng ta hãy xem kết quả của phép so sánh này là gì, true hay false. Bằng cách chúng ta hãy khởi chạy cái ứng dụng này. Chúng ta có thể theo dõi kết quả ở trong phần debug console. Ok, vậy kết quả là false. Và bạn thấy đấy, hai cái object có cùng một cái thuộc tính, có cùng một cái giá trị thuộc tính là 1, nhưng chúng vẫn không bằng nhau. Vậy làm thế nào để chúng bằng nhau? Thì đây là một cái tính năng rất là hay của ngôn ngữ Dart. Đó là chúng ta có thể sử dụng từ khóa constant. Từ khóa constant sẽ được sử dụng như thế nào? Ví dụ như ở đây chúng ta có một class mà tất cả những cái thuộc tính của nó đều là final, đều là không thể thay đổi được. Một khi đã gán giá trị thì không thể thay đổi được. Đó là điều kiện để chúng ta có thể sử dụng được từ khóa constant. Vậy thì chúng ta sẽ sử dụng từ khóa constant ở đây cho constructor của class này. Và một khi đã định nghĩa constructor cho class này là một cái constant constructor thì chúng ta có thể sử dụng từ khóa constant khi chúng ta khởi tạo một cái object của class đấy như thế này. Khi chúng ta viết như thế này thì nó cũng tương đương với việc là chúng ta khai báo hai cái hằng số là A và B. Cái vị trí của từ khóa constant nó có thể ở đây hoặc là ở đây đều được. Như vậy là chúng ta có hai constant A và B. Và một khi đã định nghĩa là constant thì ở trong bộ nhớ máy nó sẽ chỉ lưu đúng một object đấy thôi. Tức là dù chúng ta có định nghĩa bao nhiêu cái A, B, C, D, E, F tất cả đều là constant trỏ đến một cái đối tượng là full với value là 1 thì tất cả những cái constant đấy nó đều trỏ đến một object duy nhất thôi. Và cái điều kiện kiểm tra này nó sẽ là true, tức là A và B là một thằng là bằng nhau. Chúng ta hãy xem kết quả. Ta thể restart lại cái app này để xem kết quả và các bạn thấy là kết quả là true, A bằng B. Vậy một cái constant constructor sẽ giúp chúng ta tiết kiệm được bộ nhớ bởi vì tất cả những cái object được tạo ra với cùng một cái giá trị thuộc tính sẽ chỉ được lưu một lần ở trong bộ nhớ thôi. Tất cả những lần khởi tạo sau mà có sử dụng từ khóa constant thì đều trỏ đến cùng một cái object, cùng một cái đối tượng ở cái ô nhớ đấy thôi. Và tất cả những cái constant đấy đều bằng nhau. Và chúng ta sẽ áp dụng cái tính chất này vào đây. Khi mà chúng ta định nghĩa một cái main app chẳng hạn thì chúng ta sẽ định nghĩa một cái constant constructor cho nó và chúng ta có thể sử dụng cái từ khóa là constant và điều kiện này sẽ trả về là true. Và khi đó chúng ta sẽ tận dụng được cái cơ chế để tối ưu hiệu năng của Flutter.
nó sẽ không duyệt lại hết tất cả cây, nó sẽ không build lại toàn bộ cây, mà nó sẽ dừng khi mà nó gặp cái điều kiện này. Như vậy là chúng ta đã trả lời được một câu hỏi ban đầu, đó là tại sao dùng Constant Constructor thì có thể tối ưu được hiệu năng. Và đồng thời sau khi học xong thì chúng ta cũng sẽ trả lời được câu hỏi đầu tiên, đó là cái đoạn code này có vấn đề gì. Vậy chúng ta hãy nhìn lại đoạn code này và các bạn hãy thử trả lời xem là đoạn này có vấn đề gì không. Ở đây chúng ta sử dụng hàm build tried để trả về được một cái widget. Và các bạn để ý thấy ở đây chúng ta return một cái text widget mà không có từ khóa constant. Vậy thì ở đây các bạn hãy trả lời hai câu hỏi. Câu hỏi đầu tiên là cái hàm build try này nó có được gọi lại mỗi khi mà chúng ta gọi đến hàm set state này không? Câu hỏi thứ hai là việc gọi lại hàm build try này có vấn đề gì không? Và câu hỏi thứ ba là nếu chúng ta thêm từ khóa constant vào đây thì sẽ ra sao? Vậy bây giờ hãy trả lời từng câu hỏi. Câu hỏi thứ nhất là hàm build try này có được gọi lại mỗi khi gọi hàm set state hay không? Bây giờ khi mà chúng ta chạy ứng dụng lên, đầu tiên chúng ta sẽ thấy là nó gọi đến hàm build try này 20 lần. Chúng ta có 20 phần tử và nó sẽ gọi cái hàm này 20 lần. Và khi chúng ta nhấn nút và nó sẽ kích hoạt cái hàm set state và nó sẽ gọi thêm 20 lần nữa thành 40 lần. Như vậy là mỗi lần chúng ta gọi đến hàm set state bằng cách nhấn cái nút này thì nó sẽ gọi lại hàm build try này. Các bạn thể thấy con số tăng lên là 200. Vậy câu hỏi thứ nhất đã được trả lời. Thế câu hỏi thứ hai là thế cái việc gọi đến cái hàm build try này nhiều lần như vậy có gây ra vấn đề gì không? Đây là một cái câu hỏi mà rất nhiều người có thể sẽ trả lời sai, bởi vì có một video của team Flutter làm nói về việc sử dụng những cái hàm như thế này, sử dụng những helper method như thế này, gọi là một hàm helper method, tại vì là nó trả về cho chúng ta một cái widget. Thì có một cái video của team Flutter nói về việc này và họ không recommend sử dụng cái hàm này. Và bởi vậy khi nghe đến câu hỏi này có thể sẽ rất nhiều bạn trả lời rằng việc gọi đến hàm build try như thế này sẽ không tối ưu được hiệu năng, sẽ làm widget bị build lại nhiều lần. Nhưng sau khi chúng ta đã học xong thì chúng ta đã biết được rằng là gì? Việc widget có bị build lại hay không là do chúng ta có sử dụng từ khóa constant hay không. Ví dụ như trong trường hợp này, ở trong hàm build try chúng ta trả về một text widget mà không có từ khóa constant, thì tất nhiên là cái object widget mới này nó sẽ không bao giờ bằng object widget cũ, và toàn bộ cây widget bắt đầu từ text widget này trở xuống nếu có sẽ được build lại, và dẫn đến chúng ta có thể trả lời là việc gọi hàm build try này sẽ làm hiệu năng không được tối ưu. Tuy nhiên thực tế là việc gọi hàm này không liên quan gì đến việc tối ưu hiệu năng, tại vì là nó cũng tương đương như việc chúng ta ném cái widget text này lên đây. Nếu chúng ta ném thẳng lên đây thì kết quả vẫn vậy. Toàn bộ cây widget từ text trở xuống cũng sẽ được duyệt lại, bởi vì là không có từ khóa constant. Nó chỉ khác một điều nho nhỏ là nếu chúng ta gọi hàm build try thì sẽ có một vài đoạn code phải chạy trước khi widget text này được return. Đến đây có thể nhiều bạn vẫn chưa tin, thì chúng ta sẽ quay sang một cái ví dụ khác dễ hình dung hơn. Chúng ta sẽ không sử dụng text widget nữa, mà chúng ta sẽ sử dụng một cái widget mà chúng ta có thể log được để chúng ta có thể nhìn rõ cái việc là nó có được rebuild hay không. Ok, và chúng ta sang một cái ví dụ thứ hai. Ở trong ví dụ này chúng ta cũng có một cái nút, khi nhấn vào cái nút này sẽ gọi đến hàm set state. Và ở đây phần body chúng ta sẽ có một cái hàm helper method, một cái hàm trả về một widget. Và cái widget này nó sẽ đại diện cho một cây widget con có 3 lớp. Mỗi một lớp đều là một cái nested widget. Và trong cái nested widget này chúng ta sẽ in ra để chúng ta biết là khi nào cái widget này bị rebuild. Ok, vậy chúng ta để ý ở trong hàm build widget này chúng ta không sử dụng bất kỳ từ khóa constant nào. Và bây giờ chúng ta hãy chạy cái app này lên. Bây giờ chúng ta hãy nhấn nút set state và chúng ta có thể thấy là mỗi lần nhấn cái nút này thì nó sẽ chạy lại cái hàm build của nested widget 3 lần, bởi vì chúng ta có 3 tầng nested widget ở đây. Như vậy là tất cả những cái nested widget này đều bị build lại nếu chúng ta không sử dụng từ khóa constant. Và cái việc build lại này nó có phụ thuộc vào việc chúng ta sử dụng hàm build widget hay không. Thì chúng ta có thể copy đoạn code này và chúng ta đưa thẳng vào đây. Rồi bây giờ chúng ta hãy nhấn lại cái nút này một lần nữa. Và khi nhấn cái nút này một lần nữa, chúng ta sẽ thấy rằng nó vẫn gọi đến hàm build của nested widget với số lần như vậy, vẫn là 3 lần. Như vậy là nó vẫn rebuild cả 3 tầng widget.
mặc dù chúng ta không gọi hàm build widget. Như vậy chúng ta đã chứng minh được một cái ngộ nhận phổ biến về việc sử dụng helper method. Nhìn chung là nó hơi bị oan. Nó không phải là nguyên nhân chính dẫn tới việc không tối ưu được hiệu năng, mà nguyên nhân chính ở đây là việc chúng ta không sử dụng từ khóa constant. Bây giờ chúng ta thử thay từ khóa constant vào đây và sẽ xem chuyện gì xảy ra. Nó chỉ build lại duy nhất cái widget cha này thôi, cái stateful widget này. Còn đâu, cả 3 tầng nested widget đều không được build lại. Bởi vì sao? Bởi vì khi nó duyệt đến cái nested widget đầu tiên này, nó gặp từ khóa constant và nó thấy rằng là cái object nested widget đầu tiên này không thay đổi. Vì vậy nó không đi tiếp nữa, nó không đi tiếp đến những thằng con này nữa. Mặc dù là những thằng con này đều không có từ khóa constant. Chúng ta có nhấn cái nút này bao nhiêu lần đi chăng nữa thì nó cũng không bao giờ build lại những cái nested widget. Vậy giả sử chúng ta đưa từ khóa constant xuống dưới này thì sao? Thì các bạn có thể dự đoán được là nó sẽ gọi lại hàm build một lần cho cái nested widget ở tầng đầu tiên. Còn đâu nó sẽ không gọi cho hai thằng nested widget ở bên dưới. Thì kết quả đúng là như vậy. Vậy từ khóa constant đặt ở đâu thì nó sẽ chặn cái việc duyệt cây widget đến đó. Từ khóa constant đặt ở đây thì toàn bộ cây widget từ đây trở xuống sẽ không bị duyệt lại nữa. Ok, vậy đó là tác dụng của từ khóa constant. Như vậy thì nó cũng gợi ý cho chúng ta một điều là gì? Khi mà chúng ta viết một cái màn hình thì thực ra là chúng ta cũng không cần phải đặt cái từ khóa constant này ở tất cả mọi nơi. Như vậy nó cũng gợi ý cho chúng ta một điều gì? Đó là chúng ta không cần phải đặt từ khóa constant ở tất cả mọi nơi ở trong một cái màn hình, mà chúng ta có thể đặt từ khóa constant ở trước một cái widget hơi phức tạp một chút thì nó cũng đủ để chặn cái việc rebuild cho cả cái cây widget bên dưới nó rồi. Ok, bây giờ sẽ quay lại cái hàm build widget này một chút. Vậy chuyện gì sẽ xảy ra nếu chúng ta đặt từ khóa constant vào đây và chúng ta tiếp tục gọi hàm build widget? Chúng ta muốn chứng minh một lần nữa là hàm build widget này chả có tội tình gì. Ok, và khi mà chúng ta nhấn cái nút này thì chúng ta thấy là nó cũng không hề rebuild lại những cái nested widget. Chúng ta có nhấn bao nhiêu lần đi chăng nữa thì nó cũng không rebuild lại những cái nested widget. Như vậy tác dụng cũng giống hệt như khi chúng ta không dùng hàm build widget. Ok, vậy thì đó là toàn bộ những gì bí mật về cách mà Flutter tối ưu hiệu năng và cách chúng ta sử dụng từ khóa constant trong code của mình để tận dụng cái cơ chế tối ưu hiệu năng đấy như thế nào. Nói chung nếu như các bạn muốn chắc chắn nhất thì các bạn cứ việc là sử dụng từ khóa constant ở mọi nơi. Nó sẽ hơi khó đọc. Vậy thì nếu mà các bạn muốn code dễ nhìn hơn một chút thì các bạn cũng có thể là chỉ đặt cái từ khóa constant ở một vài nơi thôi. Đó là chúng ta chỉ cần sử dụng từ khóa constant ở trên đỉnh của một cái cây mà nó không có sự thay đổi liên quan đến những cái khu vực khác. Và rất may là Flutter không bắt chúng ta phải suy nghĩ về việc đặt từ khóa constant ở đâu. Bình thường khi mà các bạn viết code Flutter, cái trình linter của Flutter nó sẽ tự động gợi ý cho các bạn việc đặt từ khóa constant ở đâu cho hợp lý. Và đồng thời nó cũng sẽ di chuyển cái từ khóa constant lên cái vị trí tối ưu nhất để cho là toàn bộ cái cây widget lớn nhất nó sẽ được bao phủ bởi cái từ khóa constant. Ok, hy vọng thông qua video này các bạn có thể hiểu được mối quan hệ giữa ba thành phần quan trọng nhất của Flutter, đó là render object, widget và element, và từ khóa constant có ý nghĩa như thế nào, và cũng như là helper method hay là những cái hàm mà nó trả về widget như thế này đã bị đổ oan như thế nào. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.